Được, giống tính cách của ta lắm, đều là cuồng vọng hơn người, nhưng hôm nay ta hơi bận, sau này sẽ đến tìm ngươi. Hồ ly chúa cuối cùng cũng đã không giấu được cái đuôi dài, Thiết Tâm đảo yên ổn như vậy là cũng đủ rồi, những ngày hấp dẫn nhất cuối cùng cũng đã tới. Là kim châm ư? Hoài không lần theo những kim châm dài trên đất mà tâm sứ để lại làm hiệu. Tâm sứ không chỉ là tâm phúc của Tiết Thần mà còn tinh thông mạch lý. Ông ta thường châm cứu trị bệnh cho dân trên đảo nên thường mang theo kim châm cứu bên người để dùng khi cần đến. Là Thiên Hương Viên ư? Thật kỳ lạ, hôm nay trước tiên là đám thần võ sứ xông vào cấm địa, bây giờ tâm sứ lại biến mất ở đây. Rốt cuộc bên trong Thiên Hương Viên này đang cất giữ cái quái gì vậy? Lần theo dấu vết mà tâm sứ để lại lúc này, đáp án mà Hoài không nhận được lại là Thiên Hương Viên cấm địa của Thiết Thần, điều này khiến anh ta nghi hoặc vô cùng. Thiết Tâm đảo là hòn đảo ở rất xa đất liền, nơi đây cách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài, người dân sinh sống nhờ chủ yếu vào nghề đánh cá, cuộc sống tương đối bình lặng. Nhưng những ngày gần đây thì bỗng liên tục xảy ra nhiều vụ huyết án, thậm chí đến cả lão giả tâm sứ lúc này cũng bị bắt cóc. Hoài không lần theo dấu vết cuối cùng tới trước Thiên Hương Viên. Thiên Hương Viên là cấm địa nhưng Hoài không trước đó thấy thần võ sứ đi vào, nay tâm sứ cũng biến mất ở đây nên anh ta quyết định phá lệ vào trong để xem rõ thực hư. Vừa vào bên trong thì ập vào mũi của anh ta là hương thơm của hoa cỏ mùa xuân, xung quanh hoa lá nở rộ đua nhau khoe sắc cảnh vật rất là đẹp mắt. Thơm quá, nhã hứng của sư phụ thật không tầm thường, ở đây đẹp thế này chả trách sư phụ liệt nó vào cấm địa để hưởng thụ một mình cho sướng. Tâm sứ quả nhiên là bị đưa vào đây, hoa ở đây từng bị dẫm đạp. Nhìn thấy cây kim của tâm sứ, Hoài không đã chắc mầm ông ta bị đưa vào đây, lại thấy có dấu chân anh ta lập tức lần theo. Hoài không xuyên qua vườn hoa trôi qua bụi chuối thì phát hiện phía sau đó là một mật đạo, không nghĩ ngợi nhiều Hoài không liền nhanh chân tiến vào bên trong. Có lẽ tâm sứ bị tóm đem vào trong này, đẩy cửa bước vào Hoài không lại thấy có bậc thang hướng đi lên, anh ta cứ thế mà đi tiếp. Địa thế gì đâu mà cứ hết lên rồi lại xuống, một bên có vẻ đã được người ta đục sửa, ở đây là đâu sao lại có mùi hôi thối thế này, thật khó hiểu không biết mùi thối này sinh ra từ đâu, có lẽ mùi thơm ở Thiên Hương Viên là để che giấu mùi hôi thối ở đây bốc lên. Hoài không vừa đi vừa suy nghĩ miên man, mật đạo tuy khúc khuỷu nhưng chỉ có một hướng nên chỉ còn cách là đi về phía trước. Chợt anh ta có cảm giác nóng bức ngột ngạt, thì ra ở cuối mật đạo là một căn phòng rất lớn, ở giữa gian phòng có một khổ lao mà miệng lao lại được chắn bằng một quả thiết hỏa nặng cả 100 cân. Bên trong đó chắc chắn là có cao thủ. Đang mơ hồ khó hiểu thì chợt có tiếng nói vọng ra từ hướng khác. Bất ngờ quá hả? Là tiếng của sư phụ, tại sao sư phụ lại có mặt ở đây? Nghi hoặc khó giải, Hoài không liền tiến tới hướng phát ra tiếng nói đó. Ta biết ngươi nghi ngờ ta. Đúng, những người bị hại giống như bị thiên kiếp giết, khi phát hiện thiên tội biến mất thì sự nghi ngờ của ta đã được khẳng định là đúng. Xem ra ngươi quả không hổ danh là người hiểu ta rõ nhất. Thiên kiếp năm xưa là ta nghĩ ra nhưng đã gác qua một bên, không lẽ ngươi vẫn tiếp tục và đã hoàn thành nó rồi? Kẻ hiểu ta lại là ngươi nữa rồi. Ta cũng nghĩ rằng mình đã hiểu được ngươi, nhưng ta thật không ngờ ngươi lại có dã tâm to lớn như thế. Hôm nay ngươi biết thì đã quá muộn màng rồi. Công phu của ta mặc dù cái thế vô song nhưng cũng phải dựa vào vũ khí của ngươi thì mới có thể toàn diện toàn mỹ được. Thiên kiếp muốn hoàn thành phải có sự phối hợp của người đúc và người sáng chế, do đó ta phải khéo léo che giấu đi tâm địa của mình. Nhưng sao ông lại phải giết người trên đảo, lại còn lấy thiên tội đi? Câu hỏi này hay lắm, ta sẽ cho nhà ngươi xem một thứ. Thiết Thần nói rồi hất mặt làm hiệu cho tên nô tài to như con trâu quay cái bánh xe gần đó, sợi xích nối liền căng ra rồi từ từ kéo lên một thứ ở trong bể nước đỏ lòm. Mùi hôi tanh là được bốc ra từ trong cái ao máu đó. Đến lúc này thì Hoài không đã lờ mờ nhận ra hung thủ gây ra những cái chết trong mấy ngày qua chính là do sư phụ mình gây ra. Ôi, máu của họ bị hút cạn là để đổ vào trong cái ao máu này sao chứ? Sợi xích thu lại dần hiển lộ thứ được kéo lên là một bộ áo giáp, nó có tên là Thiên Kiếp. Đúng là Thiên Kiếp, bộ chiến giáp này đúng là đã được hoàn thành rồi. Nhìn ngắm một hồi thì tâm sư cũng đã khẳng định được Thiên Kiếp mà ông ta dày công thiết kế đã được hoàn thành, nó được tạo tác kỹ lưỡng đến từng chi tiết, nhưng chưa hết. Sao ngươi lại gắn thiên tội lên Thiên Kiếp như vậy? Ý tưởng về Thiên Kiếp của nhà ngươi quả thực rất hoàn hảo, ta còn dùng máu để tế huyết Thiên Kiếp này là vì nếu thiếu đi bá khí thì sao gọi là chiến giáp được. Chiến giáp là dùng để giết địch trên chiến trường nên máu này là để cho nó làm quen trước đấy ha. Nhưng ngươi gắn thiên tội vào Thiên Kiếp là muốn tăng tính hiếu sát của nó sao? Không chỉ có vậy đâu, ta còn muốn dùng máu của ngươi nhuộm cho Thiên Kiếp khiến hung tính của nó càng mạnh mẽ hơn. Chết tiệt, ngươi đã chà đạp lên ý tưởng ban đầu của ta, ngươi làm vậy là đi ngược với mong muốn chế tạo ra một bộ chiến giáp hoàn mỹ nhằm bảo vệ con người. Phía trên cao lúc này là nơi đặt tuyệt thế hảo kiếm.
ta hiểu ra rồi, lâu này ngươi giả vờ bệnh tật là để bí mật đúc thiên kiếp, ngươi phái Hoài không đi tìm tuyệt thế hảo kiếm chỉ là để bổ sung vào chỗ còn nhược của thiên kiếp. Cái gì cơ, hóa ra sư phụ không có bệnh tật gì sao? He he, cuối cùng thì cái đầu đất của ngươi cũng đã hiểu ra rồi hả? Tâm sứ, thiên kiếp là do ngươi sáng tạo ra, vì vậy ngươi không quản vì nó mà chịu chút thiệt thòi nhỏ nhoi chứ. Nếu cuối cùng nó có được máu của người sáng tạo ra thì sẽ trở thành bộ chiến giáp tà nhất ác nhất, sức mạnh của nó khi đó sẽ là cái thế vô song. Nghe những lời này từ miệng của Thiết Thần Hoài không khỏi kinh hãi, anh ta đã có ngay hành động. Không, sư phụ xin hãy dừng tay. Hoài không đứng ngoài không chịu nổi đã hiện thân nhảy vào can thiệp, thấy có kẻ phá đám Thiết Chuẩn lập tức nhào ra ngăn cản, vì chỉ muốn cứu lấy tâm sứ nên Hoài không nhất thời sơ hở đã để bị dây xích khống chế. Trong khi Hoài không còn phải miệt mài đấu với Thiết Chuẩn thì Thiết Thần đã túm cổ tâm sứ ném về phía thiên kiếp. Thiết Chuẩn là lực lượng được Thiết Thần bí mật đào tạo nên tu vị không phải dạng vừa Hoài không liên tục bị hắn ta bức lui liên tục. Thần thủ hay lắm, tránh né thì cũng không phải là cách hay nên Hoài không truyền thủ sang công. Được, để ta ngươi có bao nhiêu bản lĩnh. Trưởng của Hoài không tung ra 7 thành công lực thì Thiết Chuẩn cũng dùng 7 thành công lực đỡ lấy. Lợi hại quá, công lực của người này không hề thua kém gì mình. Hai luồng kinh lực hùng hậu va chạm vào nhau lập tức đẩy văng hai người ra xa. Hoài không chân vừa chạm đất thì không khỏi hoảng hốt, vì người mà anh ta muốn cứu lúc này đã vong mạng trên thiên kiếp kia rồi. Tàn nhẫn quá, sư phụ vì sao người lại giết tâm sứ? Kết giao nhiều năm nên Hoài không rất kính trọng tâm sứ, giờ đây vì không thể cứu được ông ta để ông ta phải chết thảm thì trong lòng phẫn nộ vô cùng. Không nhi, con hãy bình tĩnh đi, ta giết tâm sứ vì là có nỗi khổ tâm. Nỗi khổ tâm ư? Biết Hoài không tâm tính đơn giản dễ bị dụ nên Thiết Thần liền uốn lưỡi hòng thuyết phục anh ta. Nếu anh ta thiểu năng thật sự thì vẫn sẽ là con cờ đắc lực cho ông ta về sau. Việc này nhất cử lưỡng tiện nên ông ta không thể không thử. Thân phận của tâm sứ không đơn giản như con nghĩ đâu. Vậy sao sư phụ lại giết những người vô tội kia để nhuộm thiên kiếp? Giết người ư? Con có tận mắt thấy ta giết bọn họ không? Chuyện này nói ra thì dài dòng lắm. Không nhi, giờ ta dẫn con đi gặp một người, gặp rồi thì con sẽ hiểu tất cả chuyện này là như thế nào. Sư phụ, từ nhỏ đã truyền võ công cho mình lại đối đãi với mình như con. Sư phụ chính là người đã thay đổi cuộc đời của mình, để lại trong mình nhiều ký ức cực kỳ vui vẻ. Hơn nữa sư phụ cũng được mọi người trên đảo này quý trọng, nhiều người trong số họ còn tự nguyện làm việc cho ông ấy. Một người được tôn kính như vậy không thể nào là ma đầu cuồng sát được, không lẽ là sư phụ thực sự có nỗi khổ khó nói. Những ký ức xưa cũ, ơn cưu mang dạy dỗ trọng như núi lại thêm khả năng ăn nói của Thiết Thần đã nhất thời lung lạc được con nghé non Hoài không. Không nhi, hãy tin sư phụ thêm một lần, mau theo ta. Như tỉnh cơn mộng du Hoài không liền triển thân đi theo Thiết Thần. To be continued.